liên tục dập đầu 80 cái với chồng, chỉ cầu xin anh ta cứu con gái của họ. Nhưng người đàn ông chỉ mang con trai họ đi, trơ mắt nhìn con gái ruột thịt chôn vùi trong biển lửa. Từ đó lẻ loi suốt 30 năm. Nay Trọng Sinh lại lập tức đề nghị ly hôn. Rau bi nơ nấm hương, anh dã của chúng ta cũng không ăn được. Cô nói nhị mộc gia cũng dị ứng với những món này. Anh dã cái gì cũng ăn được, nhưng chỉ không ăn được nấm hương, rau bi nơ và đào. Vừa ăn vào là sẽ dị ứng, sưng phù như xúc xích vậy. Trên người còn nổi mẩn đỏ, khắp người đều khó chịu. Sao lại trùng hợp như vậy? Nhị mộc gia thấy hai người đứng ở cửa, càng lẩm bẩm càng hăng say, còn càng lúc càng tiến lại gần, lông mày khó chịu nhíu lại. 1 mét thế này, có phải muốn biến thành đá vụn để lấp biển không? Thạch Lỗi cảm nhận được sự nguy hiểm từ đại ca nhà mình. Sát khí, sợ hãi vội vàng bưng rác đã quét xong xông ra khỏi phòng bệnh. Đại ca, em đi đổ rác. Hai đứa trẻ giao cho anh rồi. Em đi lấy nước sôi. Nhưng từ phòng bệnh đi ra, Từ Uyển Ninh không lập tức đi đến phòng nước sôi, mà đuổi theo Lữ Tứ Gia đã đi đến cuối hành lang. Đồng chí, xin chờ một chút, có chuyện gì tìm tôi sao? Tôi nghe nói các anh sắp tới sẽ đi Tân Cương làm nhiệm vụ. Tôi có một người chị em tên là Cổ Lệ Na, là người Tân Cương, đến Huệ Thành 10 năm rồi chưa về. Tôi muốn nhờ các anh mang giúp cô ấy chút đồ về. Tiện thể mang giúp cô ấy chút đặc sản quê hương về được không? Kiếp trước, Lữ Tử Viễn sau khi hoàn thành nhiệm vụ, cùng mấy đồng đội đi nghỉ phép ở núi tuyết. Kết quả gặp phải tuyết lở, suýt chút nữa thì không về được. May mà họ thân thủ nhanh nhẹn, cuối cùng đều chỉ bị thương, không nguy hiểm đến tính mạng. Từ Uyển Ninh không muốn chuyện như vậy xảy ra nữa. Cô hy vọng tất cả bọn họ đều bình an trở về. Càng hy vọng Lữ Tử Viễn sau khi trở về có thể đánh bại Lục Hành Chỉ trong cuộc thi. Cô đã nói, tuyệt đối không để Lục Hành Chỉ lại huy hoàng như kiếp trước. Ngoan ngoãn, ấm áp. Ngoan ngoãn, chú Doãn. Ra ngoài nói chuyện công việc một chút được không? Chú Doãn yên tâm, con sẽ chăm sóc anh Trạch Nham cẩn thận. Di chuyển ra ngoài cửa, vẻ dịu dàng nghiêm nghị trên mặt anh ta trong nháy mắt hóa thành sát khí nguy hiểm. Ô, người tìm được rồi sao? Tìm được rồi. Nói là có người cố ý đẩy ấm nước sôi ở phòng nước sôi. Ai vậy? Cái thằng rùa con tên Trương Hoành Vĩ, là nhân viên tạm thời bộ phận hậu cần Đoàn Văn Công, là em trai của Trương Mỹ Lâm, cũng là người theo đuổi Vũ Chỉ Uy à. Cái thằng cháu này lúc tôi tìm được nó, không chỉ một mực chối cãi, không nhận, còn quay lại đe dọa tôi, nói nếu tôi dám nhiều chuyện thì sẽ giết tôi. Tôi còn điều tra được, cái thằng này thích chiếm tiện nghi của con gái nhà người ta nhất. Thường xuyên nửa đêm ở ven đường, chặn những cô gái tăng ca về muộn. Những cô gái đó bị chèn ép vì cuộc sống, đều là nuốt giận vào lòng. Nói chẳng ra cái thứ chó má này chính là một con sâu mọt hại dân hại nước. Đã vậy còn cứng đầu, kiêu ngạo, không xứng làm người. Vậy thì để con súc sinh này nếm thử cho biết, sống không bằng chết là mùi vị gì. Anh đi theo dõi người trước đi. Sau đó Kế Mộc Dạ ghé vào tai anh ta, dặn dò mấy câu. Gần xong rồi, đợi tôi qua đó, mệt quá. Từ Uyển Ninh mua đồ xong, lại gọi một cuộc điện thoại ở cửa hàng tạp hóa. Điện thoại gọi đến Đoàn Văn Công tìm người chị em tốt Cổ Lệ Na. Uyển Ninh, em và Noãn Noãn không sao chứ? Tớ trước ca liên tục 5 ca rồi. Ngủ say như chớp, đến giờ mới biết chuyện của các cậu. Đang định xin nghỉ phép đến thăm các cậu đây. Cậu không cần đến ngay bây giờ đâu. Tớ và Noãn Noãn đều không sao. Thật không? Cậu lại định lừa tớ đấy à? Cũng không trách cô ấy không tin. Trước đây Từ Uyển Ninh và Lục Hành chỉ dù cãi nhau, có âm y đến đâu cũng không để người ngoài biết, kể cả cô bạn thân nhất này. Thật sự không sao, không tin tối cậu qua xem chúng tớ là biết ngay. Ừ, vậy tối tớ qua nha. Noãn Noãn, sao chúng ta lại ngủ cùng nhau thế này? Chết rồi, liệu chúng ta có em bé không? Cậu bé vừa nhảy vừa kêu, vẻ mặt còn vô cùng kinh hãi. Suýt chút nữa làm Từ Uyển Ninh đang bưng bát trắng men, một chú chó săn quỳ xuống đất. Vẫn là Kế Mộc Dạ mắt nhanh tay lẹ, kịp thời kéo cánh tay cậu bé lại. Sao lại ngốc thế? Rõ ràng đây là vấn đề của con phải dạy dỗ con cho tốt vào. Cậu bé có thể nói ra những lời kinh người như vậy. Mẹ ơi, không phải chứ? Sinh em bé đau lắm, đau lắm. Noãn Noãn sẽ không đâu.
Thật không à? Vậy phải làm thế nào mới có à? Noãn Noãn mở to đôi mắt ngây thơ, vừa mở to vừa nhìn chằm chằm, còn ngấn nước mắt. Vẻ mặt ngây thơ nhìn Từ Uyển Ninh. Lúc này Từ Uyển Ninh không chỉ bị cậu bé hỏi khó, mà cả khuôn mặt nhỏ nhắn trắng trẻo cũng đỏ bừng lên. Tôi cũng rất muốn biết làm thế nào mới có em bé. Con chê chưa đủ loạn. Có bản lĩnh thì anh dạy tôi đi, không được sao? Hơn nữa vừa nãy chính anh còn nói tôi không biết dạy con. Tôi đây là đang khiêm tốn học hỏi anh đấy. Từ Vạn Minh ngượng đến mức không biết mở miệng thế nào. Đúng lúc hai đứa trẻ trên giường vẫn nhìn chằm chằm vào anh ta không rời. Đầu tiên các con phải lớn lên. Lớn thành những chàng trai cô gái lớn, các con sẽ biết. Thật là qua loa. Hay là anh giải thích một cách không qua loa xem sao? Tôi thì có thể giải thích. Nhưng anh có dám để chúng hôn không? Tôi đáng lẽ không nên nói thêm câu đó. Từ Uyển Ninh không muốn nghe anh ta nói nữa. Liền nhét bát mì trắng men đầy ắp nhất vào tay anh ta. Hai nhóc con thật sự đói bụng. Hai bát mì húp sùm sụp, chẳng mấy chốc đã ăn sạch sẽ. Ngược lại, Nhị Mộc Gia bên cạnh, bát mì đến tay anh ta, một miếng cũng chưa ăn. Sao vậy? Không hợp khẩu vị à? Ăn thế nào? Ăn mì đâu cần nhiều sức lực thế. Vậy nên sự chăm sóc của anh cũng chỉ là lời nói suông. Đương nhiên không phải. Tôi không ngờ anh lại yếu đến mức cần tôi đút cơm. Nếu... Từ Uyển Ninh, cô nói ai yếu? Nhìn Kế Mộc Ngôn đang nghiến răng nghiến lợi nhìn mình. Từ Uyển Ninh sợ đến mức nuốt nước bọt mấy lần liền. Gả cho Lục Hành Chi, thủ tiết 30 năm. Anh ta suýt chút nữa thì quên mất. Điều đàn ông kỵ nhất chính là bị nói yếu. Ý của tôi là tôi suy nghĩ không chu đáo. Chính là ăn mì không cần nhiều sức. Cũng rất có thể sẽ khiến đại vương cường tráng như anh để lại di chứng đấy. Bây giờ tôi giúp anh. Xem đôi vợ chồng trẻ kia kìa, thật xứng đôi vừa lứa, ân ái biết bao. Nhìn lại hai đứa con của họ kìa, trông thật là xinh xắn. Từ Uyển Ninh đang cúi đầu vắt khăn nghe thấy những lời này. Khuôn mặt nhỏ nhắn trắng trẻo đỏ bừng lên. Đứng dậy muốn giải thích với họ. Ngoài cửa đã không còn ai. Gây ra hiểu lầm như vậy. Từ Uyển Ninh tức giận quay đầu trừng mắt nhìn Kế Mộc Dã. Nhưng dù Từ Uyển Ninh có tức giận thế nào, đã ăn no uống đủ, đại ca còn lau miệng sạch sẽ, tâm trạng rất tốt. Nhíu mày cười với cô một cái, liền đứng dậy khỏi giường. Ra ngoài có chút việc. Tôi sẽ về. Vừa ra khỏi cổng lớn khu quân đội, Kế Mộc Dã liền lên xe, đã đậu đợi sẵn bên đường từ sớm. Người bây giờ ở đâu? Thằng nhóc đó trưa nay vừa ra khỏi khu quân đội. Tôi đã cho người lôi kéo đưa nó đến nhà hàng rồi. Lúc này đã bị người của chúng ta chúc cho say mềm rồi. Đến nhà hàng. Lúc Kế Mộc Dã vào phòng riêng, bên trong chỉ còn lại Lý Đại Xuyên và Trương Hoành Vĩ say khướt không biết gì. Anh Dã, mau ngồi đi. Đại Xuyên, anh đi xưởng dệt nói với Lão Vương chuẩn bị mọi thứ đi. Nửa tiếng sau, Lý Đại Xuyên gọi điện thoại đến. Anh Dã, bên này đã chuẩn bị xong xuôi hết rồi. Buông tay. Nửa tiếng sau, Trương Hoành Vĩ tỉnh dậy. Anh ta mơ mơ màng màng mở mắt, phát hiện mình đang co ro trong một gian nhỏ. Đây là đâu? Không phải tôi đang ở nhà hàng uống rượu khoác lác sao? Đang mơ màng, ngoài gian phòng truyền đến mấy tiếng cười đùa của các cô gái. Trong không khí ẩm ướt, còn mơ hồ ngửi thấy mùi hương thoang thoảng. Trương Hoành Vĩ hiểu ra mình đang ở nhà tắm công cộng. Trong nháy mắt ngây người. Sao tôi lại ở đây? Nghi ngờ vừa thoáng qua trong đầu. Cửa gian phòng liền bị mở ra một tiếng cạch. Trương Hoành Vĩ và cô gái mặc áo ba lộ bốn mắt nhìn nhau. Một khắc kinh hoàng, tiếng thét chói tai vang vọng khắp nhà tắm. À, có đàn ông nhìn trộm chúng ta tắm. Cái tên lưu manh ở đâu ra thế? Bà đây đánh chót nó. Đánh chót nó đi, cái thứ vô liêm sỉ, ăn gan hùm mật gấu. Hung tâm báo tử đảm. Dám chạy đến xưởng dệt của chúng tôi nhìn trộm công nhân tắm. Tôi không có. Trương Hoành Vĩ vừa định mở miệng giải thích, liền bị một người phụ nữ vạm vỡ, khoảng 40 tuổi túm tóc, mạnh mẽ lôi ra khỏi gian phòng. Bỏ tay ra, bỏ tay ra. Nhìn người phụ nữ trong tay, từ trên đầu mình nhổ ra một nắm tóc lớn. Hơi men bốc lên đầu, anh ta tức đến đỏ cả mắt. Ông đây không có nhìn trộm các người,
Cũng không đi tè, nhìn xem bản thân mình ra cái thể thống gì. Từng người một, không phải méo mó dị dạng, mặt xấu đến không dám nhìn, thì cũng eo to như cái thùng nước. Đối tượng của ông đây là trưởng nhóm múa của đoàn Văn Cồng đấy. Vóc dáng có vóc dáng, khuôn mặt có khuôn mặt. Nhìn cô ấy thôi đã không kịp rồi. Cần gì phải chạy đến đây nhìn trộm các người. Trương Hoành Vĩ còn chưa nói xong, miệng đã bị người phụ nữ kia dùng cái dép lê vừa cởi ra từ chân mạnh mẽ tát một cái. Cái thứ lưu manh vô liêm sỉ. Bắt của tang còn dám kiêu ngạo. Bà đây eo to. Eo bà đây to thế này, chính là để đánh kẻ thứ lưu manh như mày đấy. Đúng, đánh chót nó đi. Cái thứ chó mà đáng ngàn đao. Bắt của tang còn dám kiêu ngạo, ngang ngược như vậy. Trong mắt đúng là không có pháp luật rồi. Trong chốc lát, mười mấy cái dép úp sấp mặt xuống miệng Trương Hoành Vĩ, tát tới tấp vào mặt và người anh ta. Anh, cứu mạng. Tôi bị oan. Tôi không biết tại sao tôi lại ở đây. Tôi còn đang ở nhà hàng uống rượu vui vẻ mà. Uống say rồi mở mắt ra, liền ở đây rồi. Tôi thật sự bị oan. Trương Hoành Vĩ gào khóc, thu mình trong góc tường khóc lóc thảm thiết. Liền thấy người phụ nữ đầu tiên đánh mình xách theo một số nước đi về phía mình. Cô muốn làm gì? Miệng, tay và cả trái tim của anh đều quá bẩn thỉu. Bà đây tối nay giúp anh rửa sạch sẽ. Nói xong, một tiếng ào vang lên, đổ hết số nước nóng bỏng lên người Trương Hoành Vĩ. Gọi điện thoại cho cảnh sát. Cảnh sát đến rất nhanh. Lúc Trương Hoành Vĩ bị áp giải ra khỏi nhà tắm, đã không còn hình người nữa. Đồng chí, xin các anh tin tôi. Tôi thật sự bị oan. Tôi không biết tại sao tôi lại ở đây. Tôi có đối tượng rồi. Đối tượng của tôi là trưởng nhóm múa của đoàn Văn Công. Cô ấy xinh đẹp, vóc dáng đẹp, tôi thích lắm. Nắm cô ấy còn không kịp. Sao lại đến đây nhìn trộm công nhân nữ chứ? Im miệng, bắt của tang rồi. Còn biện minh cái gì nữa? Lần này làm phiền các anh rồi. Anh Kỳ, anh tuyệt đối đừng nói như vậy. Có thể cùng anh trừng trị kẻ gian ác, vì dân trừ hại. Tôi và bố mẹ không biết vui mừng đến thế nào nữa. Đúng vậy, tôi từ khi xuất mưu đến giờ đã rất lâu rồi chưa được bắt kẻ xấu sảng khoái như vậy. Tiểu Thất, tối nay ăn cơm ở đây nhé. Tôi nấu mấy món tủ. Anh và lão Vương nhà tôi uống vài chén cho vui. Đúng vậy, anh Kỳ. Anh cứ ở lại đi. Sức khỏe của tôi đã hoàn toàn bình phục rồi. Cũng có thể cùng anh và bố uống chút rượu. Tôi nói cho anh biết nhé, bố tôi giấu mấy chai rượu quý dưới gầm giường đấy. Hôm nay chúng ta uống hết đi. Không được, tôi còn có việc, xin phép đi trước. Anh Kỳ, đợi một chút. Có chuyện gì? Kế Mộc Dã vừa hỏi vừa lùi lại một bước, cố ý kéo giãn khoảng cách giữa hai người. Nhìn vẻ mặt của anh ta, ánh mắt vẫn lạnh lùng hờ hững, không một chút gợn sóng. Anh Kỳ, rạp chiếu phim sắp chiếu lại Lư Sơn Luyến. Vé phim rất khó mua. Tôi có 2 vé đây. Anh khi nào rảnh à? Chúng ta cùng đi xem nhé. Tôi không hứng thú với những bộ phim tình cảm này. Cô vẫn nên tìm người thích hợp và sẵn lòng đi cùng cô thì hơn. Hoàng Hiểu Hiểu nhìn bóng lưng cao lớn của anh ta, không chút do dự rời đi trong màn đêm. Đôi mắt buồn bã đỏ hoe. Mẹ Tiểu Tiểu biết tâm tư của con, nhưng có những chuyện chúng ta phải nhìn rõ. Cũng phải biết, tình cảm không thể cưỡng cầu. Đương nhiên con biết tình cảm không thể cưỡng cầu, nhưng nó có thể bồi dưỡng được. Không phải mẹ và ba sau khi kết hôn mới dần dần bồi dưỡng ra tình cảm sao? Anh Ký bây giờ không thích con là do anh ấy căn bản không cho con cơ hội bồi dưỡng tình cảm. Chỉ cần có cơ hội này, con tin chắc anh ấy nhất định sẽ thích con. Tư Huyền Ninh bận rộn chăm sóc con ở bệnh viện. Không hề biết Kế Mộc Gia đã đưa Trương Hoành Vĩ, kẻ mưu toan làm bổng Noãn Noãn, vào đồn cảnh sát. Và vì chuyện sau đó, gây ra một loạt phản ứng dây chuyền.